Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập mới nhất, chúng ta đã thấy sự xuất hiện của Vương Bình. Cậu được tạo ra bởi giọt huyết hồn mà Liễu My đã lấy từ Vương Lâm. Thế nhưng, Liễu My thật tàn ác, cô ta đã luyện hóa giọt huyết hồn này thành oán anh, mục đích duy nhất là làm tổn hại tới đạo tâm của Vương Lâm. Chẳng những thế, cô ta còn đặt cho oán anh này một cái tên đau đớn vô cùng, đó chính là Lệ Nhi. Rất may, Liễu My cũng còn chút tình người. Trước khi bỏ mạng, cô ta đã để lại cho Vương Lâm đan dược và phương pháp để hắn hóa giải oán khí cho con. Cũng bởi vậy mà sau khi biết chuyện, Vương Lâm đã giải trừ ác nghiệp trong oán anh, đặt tên cho con mình là Vương Bình. Đồng thời, toàn bộ ký ức lúc trước của Vương Bình đã bị Vương Lâm xóa đi, hắn muốn cho đứa nhỏ một cuộc sống mới hoàn hảo. Cuối cùng, Vương Lâm quyết định cùng con hóa phàm, sống một kiếp người phàm trần để hóa giải toàn bộ oán khí cho con. Thuở ban đầu, hai cha con cùng nhau sống tại một sơn thôn nhỏ, ngày qua ngày thấm thoát cũng vài năm, bỗng một hôm, Tôn Thái đi tới. Nhìn thấy ông, Vương Bình rất thích thú và vui vẻ, vì vậy Vương Lâm đã nói Tôn Thái hãy ở ngôi nhà cạnh bên ngôi nhà nhỏ của mình. Cảm nhận được sự ấm áp ấy, Tôn Thái cũng xúc động chẳng nói thành lời. Và cứ thế, ba người Vương Lâm, Tôn Thái và Vương Bình có khoảng thời gian sống một cuộc đời phàm trần vô cùng vui vẻ. Hàng ngày, Vương Lâm vẫn đều đặn cho con uống thuốc, dùng thần thông hệ lôi để giải trừ oán khí cho con. Cũng bởi vậy mà sau hơn 5 năm, từ khi mới đặt chân đến thôn tới nay, Vương Bình mới dần như những đứa trẻ bình thường. Nhưng nếu hàng ngày cậu không uống thuốc và được Vương Lâm hóa giải oán khí thì cậu cũng sẽ dần trở lại như trước. Còn Tôn Thái, vì muốn cậu khỏe mạnh hơn, thậm chí lại còn muốn truyền thụ y bác cả đời mình cho Vương Bình. Thế nhưng, Vương Bình rất nghe lời dặn của cha, dù cho Tôn Thái bày trò cỡ nào, cậu cũng không đồng ý mà một mực từ chối. Khi Vương Bình vô tình hỏi về mẫu thân, đứa nhỏ nhìn thấy biểu hiện của cha vô cùng suy sụp, bản tính hiểu chuyện nên từ đó không bao giờ hỏi lại nữa. Khi Vương Bình lên 10 tuổi, càng tuấn tú, được rất nhiều cô bé trong vùng yêu quý. Khi Vương Bình lên 12 tuổi, được Tôn Thái nhận làm nghĩa tôn. Khi Vương Bình lên 16 tuổi, cậu cũng bước vào giai đoạn trưởng thành. Thế nhưng, biến cố với cậu cũng lần đầu tiên xuất hiện, đó là sự ra đi của Tôn Thái. Do thọ mệnh của lão đã cạn, trong một ngày tuyết đổ đầy sân, rốt cuộc Tôn Thái đã ngã xuống, lão chút hơi thở cuối cùng trước sự ân cần của Vương Lâm và Vương Bình. 3 năm sau, khi Vương Bình 19 tuổi, cậu hoàn toàn biến thành một thanh niên tuấn lãng, và đây cũng là lúc Vương Lâm quyết định cùng con bôn ba khắp trốn. Trước khi đi, hai cha con chia tay mọi người trong làng, vì là đứa trẻ ngoan, Vương Bình được mọi người rất yêu quý. Trong số đó, có một cô gái là Chu Nhược Đồng, cô gái này đem lòng yêu thương Vương Bình, đáng tiếc là Vương Bình vẫn là xử nam, chưa biết đến yêu đương. Vì vậy, khi Vương Bình rời đi, Chu Nhược Đồng rất giận Vương Bình. Thậm chí sau mấy chục năm, khi nàng đã lấy chồng, Chu Nhược Đồng vẫn hận Vương Bình, bởi vậy mà đã đặt tên con gái mình là Hứa Niệm Bình. Còn Vương Bình, sau khi rời khỏi Sơn Thôn, cậu đã đồng hành cùng cha trong 8 năm trời. Trong 8 năm đó, hai cha con cùng nhau trèo đèo lội suối, vượt núi cao biển rộng. Bởi vậy mà tuy chỉ là thân xác phàm tục, nhưng tâm tính cậu cũng được rèn giũa từng ngày. Đó cũng là lý do cậu kế thừa ý chí nghịch thiên của Vương Lâm. Và đến đây cũng là lúc toàn bộ oán khí của Vương Bình đã được hóa giải, chỉ còn một tia cuối cùng. Tia oán khí cuối cùng này chỉ chờ Vương Bình bước vào luân hồi là có thể hóa giải. Và rốt cuộc sau 8 năm bôn ba khắp trốn, hai người cũng quyết định dừng lại. Tiếp theo, Vương Lâm muốn con hưởng vinh hoa phú quý, cảm nhận hết những gì mà phàm nhân trải qua. Thế nhưng bất ngờ, tại một tòa thành, khi hai cha con vào một tòa tử lâu, Vương Bình lần gặp đầu tiên đã phải lòng một người con gái, đó là Thanh Nhi. Tuy nhiên cũng tại đây, rắc rối diễn ra khi một đám người ỷ đông định bắt nạt Vương Bình. Đáng tiếc, có Vương Lâm ở đây, bọn chúng lập tức bị dọa sợ. Tiếp theo, cho dù là 3 tên nguyên anh hậu kỳ của Tôn gia đi tới, Vương Lâm chỉ dùng một đạo sát ý phóng ra đã chấn nhiếp toàn bộ 3 tên này. Xong việc, Vương Lâm mới dẫn con đi tới một tòa phụ đệ rộng lớn và mua lại nó. Cùng lúc đó, biết chuyện, gia chủ Tôn gia lập tức đến xin lỗi Vương Lâm. Chứng kiến chuyện này, Vương Bình cũng phải giật mình vì tiên thuật của cha mình không ngờ lại có thể khiến kẻ đứng đầu Tôn gia phải kinh sợ. Cũng từ đây, cậu lần thứ 2 hỏi cha mình về chuyện tu đạo. Đáng tiếc, đáp án vẫn chỉ là những cái lắc đầu cùng câu nói, con không thích hợp tu đạo. Và tiếp theo, để Vương Bình có thể trải qua kiếp sống phàm nhân trọn vẹn, Vương Lâm đã tới gặp Thanh Nhi và nói với cô ta nếu cô ta có thể cùng Vương Bình sống trọn kiếp phàm trần, sau khi Vương Bình bước vào luân hồi, mình sẽ giúp cô ta đột phá tới hóa thần. Và đáp lại, Thanh Nhi cũng đồng ý, vì thế mà chỉ 3 ngày sau, Thanh Nhi đã tới gặp Vương Bình tại phủ đệ của Vương gia. Dưới sự trợ giúp của Vương Lâm, Thanh Nhi đã đi theo nâng khăn sửa túi cho Vương Bình, cả hai kết thành phu thê một kiếp phàm. Sau này, việc nàng và Vương Lâm trao đổi, Vương Bình cũng hoàn toàn biết rõ. Còn Vương Bình ở lại Vương phủ một thời gian ngắn, cả hai đã cùng nhau rời đi, bắt đầu cuộc sống của riêng mình, không còn Vương Lâm đi cùng. 3 năm sau đó, tại phía Bắc Nhiệm Vân Tinh xuất hiện Thiên Hành giáo, giáo phái này phát triển vô cùng nhanh và lớn mạnh, người đứng đầu chính là Vương Bình. Lại qua thêm 7 năm nữa, Thiên Hành giáo đã phát triển đến cực độ, chiếm cứ hơn nửa Nhiệm Vân Tinh. Bởi vậy mà một trong 3 cường quốc trên Nhiệm Vân Tinh khi đó đã nổ ra chiến sự với Thiên Hành phái và bị Vương Bình đánh bại.
Chỉ trong vòng chưa đầy 1 tháng, cái tên Đế Sơn đã không còn, thay vào đó là Thiên Hành Đế Quốc. Vương Bình khoác lên long bào, đứng ở nơi cao nhất, nhìn trời cao biển rộng dưới chân, bên cạnh luôn có Thanh Nhi bầu bạn. Thiên Hành Đế Quốc khai quốc được 5 năm, hai đại quốc còn lại là Trần Vân và Đại Tần xé bỏ hiệp ước, phát động chiến tranh. Lần này, chiến tranh giữa ba quốc gia còn có cả sự can thiệp của tu sĩ vào. Rất may, ba gia tộc tu tiên lớn là Triệu, Nhiễm, Tôn đã âm thầm ra lệnh không cho tu sĩ can dự vào cuộc chiến phàm trần, trả lại mối ân tình với Vương Lâm. Bởi vậy, Vương Bình với tài thao lược tài ba, cậu đã nhanh chóng dẹp loạn, gần giành được phần thắng. Khi đã là chí tôn phàm nhân, vô số tục lệ phép tắc phàm nhân đổ lên đầu, làm Vương Bình thêm phần mệt mỏi, không ngừng hoài niệm về những năm tháng còn rong ruổi với cha. Bởi vậy, khi Vương Bình 49 tuổi, cậu và vợ đã quyết định quay lại thôn xưa, nơi có mộ phần Tôn Thái và ngôi làng nhỏ. Tại đây, cậu gặp lại Chu Nhược Đồng và nhớ lại những kỷ niệm năm đó, đồng thời biết được đứa con của nàng lại là Hứa Niệm Bình. Khi Vương Bình năm 2 tuổi, hai đại đế quốc kia cũng quy hàng, Thiên Hành Đế Quốc trở thành quốc gia độc nhất trên Nhiệm Vân Tinh. Vương Bình rời đi năm 27 tuổi, qua 25 năm đã đạt tất cả những gì mong muốn, Vương Bình yên lặng ngắm thế gian 10 năm chí tôn thiên hạ. Đến khi Vương Bình 62 tuổi, đến giờ Vương Bình hoài niệm thời thơ ấu, hoài niệm 8 năm cùng Vương Lâm rong ruổi. Thanh Nhi cũng ở bên Vương Bình, dần dần già đi, cả hai bên nhau rất lâu nhưng không có con nối dõi. Cũng trong năm này, Vương Bình rời đi, để lại Giang Sơn cho một người thần tử trung thành với mình. Sau 35 năm lang bạt, Vương Bình mới quay lại Kỳ Thủy Thành, trở về vương phủ năm đó từng cất bước ra đi, gặp lại Vương Lâm. Cũng trong năm này, lần thứ hai sau gần 60 năm, Vương Bình hỏi lại Vương Lâm về mẫu thân. Lần này, Vương Lâm đã mang chuyện đời bản thân sau hơn 900 năm tu đạo kể lại cho Vương Bình và Thanh Nhi nghe. Đêm đó, Vương Bình không ngủ, tất cả khúc mắc, những điều Vương Lâm còn chôn giấu giờ đây đã sáng tỏ. Sự thật rằng Vương Bình là oán anh, bị mẫu thân vứt bỏ luyện hóa. Sáng hôm sau, Vương Bình và vợ lặng lẽ rời đi, chọn sống ở một thôn quê nơi biên thủy. Cuộc đời Vương Bình 19 năm tầm thường, 8 năm lăn lộn núi sông, 25 năm chinh chiến, 10 năm chí tôn, tuy không dài nhưng cảm xúc vượt xa người thường. Đến bây giờ lại quay trở về với bình phàm. Bình thường, mỗi ngày thức dậy, lấy khắc gỗ làm niềm vui. Vương Bình khắc toàn là Vương Lâm từ khi còn trẻ đến khi về già. Lại qua thêm 10 năm, Vương Bình đã 72 tuổi, ngày càng thêm già nua, cũng đã đủ đi tới cuối cuộc đời. Vương Lâm sống bình thường như thế, ngày ngày khắc gỗ. Đến một ngày, Vương Bình đã thông suốt và tha thứ cho Vương Lâm. Nếu có kiếp sau, Vương Bình chỉ cầu được sống cùng cha trong cùng một thôn nhỏ, làm người bình thường một đời mà thôi. Bên Vương Bình luôn có bóng hình Thanh Nhi, cùng nhau lăn lộn, cùng nhau huy hoàng, cùng nhau già đi. Tấm chân tình này có kiếp sau nguyện không quên. Thanh Nhi cũng không màng chuyện tu luyện, chẳng muốn làm thần tiên, chỉ mong làm người bình thường có tình thôi. Năm Vương Bình 72 tuổi, mùa đông đến sớm hơn, cũng như năm Tôn Thất mất, Vương Bình đã khắc được hơn 100 tượng gỗ Vương Lâm. Cũng vào thời điểm này, sứ giả Lôi Tiên Điện, Lôi Đạo Tử tìm đến Nhiệm Vân Tinh, tra lại chuyện xưa. Hãy tìm khắp Nhiệm Vân Tinh, hướng về phía nơi ở của Vương Bình. Khi hắn đến nơi đó, Vương Bình vẫn đang khắc gỗ. Nhìn qua, Vương Bình căn bản không giống như một phàm nhân chút nào, ánh mắt bình tĩnh, cũng không chút ra vẻ mà vô cùng bình tĩnh. Dù cho đứng trước mặt mình là một gã tu sĩ, Vương Bình đứng trước mặt bảo vệ Thanh Nhi, sống như một nam nhân đầu đội trời, chân đạp đất, dù có trời cao cũng không sợ. Chứ đừng nói là một tu sĩ nhỏ bé trước mắt, trong người Vương Bình chính là hai đạo kiếm khí của Lăng Thiên Hầu, nên khi thần thức Lôi Đạo Tử quét qua, Vương Bình không bị ảnh hưởng. Điều này cũng làm cho Lôi Đạo Tử khiếp sợ, đạo kiếm khí bậc này mà lại đem đi làm vật dẫn cho hồn phách hóa thành hình người. Chuyện này Vương Bình đã lờ mờ đoán ra, tất cả từ nhiều năm trước nhưng không dám đi hỏi Vương Lâm. Đến giờ, sự thật đã được nói ra, Vương Bình tươi cười, trong nụ cười có chút mơ hồ và có vẻ không cam chịu. Đến đây cũng là lúc Vương Lâm xuất hiện. Vương Bình lần đầu tiên cất giọng nói với Vương Lâm giọng lưu luyến. Cha, Vương Bình con không có mẫu thân, chỉ có phụ thân, cảm ơn người đã làm bạn. Nói đến đây, lòng cậu muốn đổ lệ, nhưng cay đắng phát hiện ra từ bản thân không có nước mắt. Phàm là con người, khi còn sống rất ngắn ngủi, mặc dù là oán anh cũng giống như vậy, tồn tại lại chỉ là một chút hồn phách, không nhập vào luân hồi. Căn bản của oán anh là thế, Liễu Mi đưa cho Vương Lâm đó chỉ là một tia hồn phách. Một tia hồn phách này không thể tu hành, một khi tu hành oán khí sẽ phát tác, từ đó về sau dần tan thành mây khói. Vương Lâm dùng một đao, kiếm khí, Lăng Thiên Hậu hóa thành thân thế, lấy một đạo kiếm khí khác thu hộ oan hồn. Vương Bình trưởng thành trên thực tế chỉ là pháp thuật mà thôi, hơn 70 năm cuộc sống, từ nhỏ tới lớn đều là tiên ý pháp thuật của Vương Lâm. Đến giây phút cuối, Vương Bình vẫn lưu luyến Thanh Nhi, nếu có luân hồi, nếu còn kiếp sau, chắc chắn sẽ đi tìm nàng. Trong mắt Vương Bình lộ ra vẻ không nỡ. Vương Bình muốn sống với Thanh Nhi, làm bạn với phụ thân của mình. Trong phút chốc, cậu dường như trở về thời thơ ấu, 19 năm trong sơn thôn kia, những ngày uống chén thuốc đắng ngắt, khóe miệng lộ ra nụ cười vui vẻ. Vương Bình nhắm mắt, trong thoáng chốc, thân thể hóa thành một đạo kiếm khí bay ra, mặt đất chỉ còn một dải sáng trôi nổi cùng một sợi oán khí màu đen. Vương Lâm phất tay, sợi oán khí tiêu tán, đó là oán khí cuối cùng sót lại được xóa bỏ đi.
Sau đó, hắn nắm lấy giải sáng còn lại không buông, nếu buông ra thì nó sẽ tiến nhập luân hồi. Cuối cùng, Vương Lâm để giải sáng này dung nhập vào Thiên Nghịch Châu, đặt cạnh Nguyên Anh của Lý Mộ Uyển. Từ nay, Lý Mộ Uyển sẽ là mẫu thân của Vương Bình. Bên cạnh Vương Bình còn có linh hồn Thanh Nghi, tình nguyện đi theo, dù có là Hoàng Tuyền cũng sẽ cùng bầu bạn với Vương Bình. Cứ như vậy, một kiếp người hồng trần kết thúc. Về sau, khi tu vi đã đạt đến cảnh giới cực cao, thấu hiểu luân hồi, Vương Lâm đã đưa linh hồn của Vương Bình và Thanh Nghi vào vòng luân hồi để họ được chuyển thế. Đồng thời, Vương Lâm còn dùng sức mạnh của mình để can thiệp, đảm bảo rằng kiếp sau và vô vàn kiếp sau nữa, Vương Bình và Thanh Nghi vẫn sẽ gặp lại nhau, kết thành phu thê và sống một cuộc đời phàm nhân an bình, hạnh phúc, không bao giờ phải chịu sự dày vò của giới tu chân. Có lẽ đây chính là kết thúc tốt đẹp nhất với Vương Bình đúng không nào các bạn? Và các bạn còn tò mò thông tin gì về tinh nghịch nữa không? Hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!